Khi mà giao thừa xong rồi tôi với em trai ngồi ở trong ngôi nhà mới của nó uống rượu đến 2 giờ 35 thì em tôi bảo là anh ơi, bây giờ anh thông cảm vợ chồng em đi chùa. Nó đi chùa rồi tôi biết làm sao, bảo anh cứ tủ rượu đấy, bia đấy, anh muốn làm gì thì làm, ngồi đấy. Mà làm sao tôi có một mình được. Thế tôi mới thấy tập cuốn tập 100 trang của thằng cháu nó để chỗ đó. Tôi mới lấy ra tôi viết bài hát này. Vì một mình cho nên tôi đặt bài này là Điều Văn Buồn đến 30. Tôi biết bây giờ mọi người cứ ngồi im bên đây chờ em nhé. Em chạy ra khung xong cái cuộc cái đĩa em chạy về liền. Đêm 30 một mình với rượu. Đêm 30 rượu cạn cùng tôi. Buồn rưng rưng mắt điếng xưa ơi. Nhìn tôi say với cuộc đời tôi. Trong đêm thiêng bồi hồi nhớ lại bao yêu thương rượu vời ngày xưa. Từ buông tay tóc trắng như mây, buồn chén vui ngắn chặng đầy gang. Chén vui ngắn chặng đầy gang. Thôi tự nhiên là hát không được. Hồi hộp quá thì hát không được. Góc góc rồi. Góc góc rồi.